ghép van hai lá không chỉ giới hạn ở những trường hợp xa van vùng P2 nữa. This is one of those atypical cases. It's a patient that already had a mitral valve surgical repair, and as well as an Alfieri stitch, so a stitch down the middle that tore, leaving the patient with severe anterior prolapse and hemolysis. Đây là hình ảnh một bệnh nhân được mổ xưởng thay van hai lá và sẽ có những cái nút chỉ ở lá sau nó bị bung. Bệnh nhân này được sửa van hai lá và sẽ gây ra một cái hở ở cái vùng lá sau rất nhiều, sai van lá sau rất nhiều. And so you can see before and after we've gone ahead and placed a clip, and this patient's hemolysis completely resolved. Và cái hậu quả là gây ra bệnh nhân có tan máu, và sau khi mà chúng tôi đặt cái clip van hai lá vào cái vị trí lá van bị bung ra gây xa đó thì cái tan máu đó biến mất. This is an example of the transeptal puncture in the wrong position before we learned how to position for the left atrial appendage closure. This transeptal puncture was performed as if it were a mitral clip, and you can see that because it's very anterior, it ends up causing the device to seat very off axis. Và đây là một cái ví dụ ban đầu khi mà chúng tôi đã đặt chọc cái vị trí vách nhân nhí là bị không đúng chỗ và nó hơi bị lệch ra phía trước, nên là làm cho cái dụng cụ nó nằm rất là bấp bênh. Đây là một ca viết tiểu nhĩ trái trong trường hợp dung nhĩ. Những bệnh tai biến mạch não ấy thì là vì mình chọc cái vách nhân nhĩ không ở đúng vị trí, nên là khi mình đưa cái dụng cụ vào thì cái tiểu nhĩ cái dụng cụ này nó lệch trục so với cái tiểu nhĩ. This is the appropriate replacement of the device, and sometimes it means that we actually have to redo the transeptal. Và đây là hình ảnh mà sau khi mà chúng ta làm lại thì cái vị trí dụng cụ bít tiểu nhĩ nó nằm rất là đẹp ở trong cái tiểu nhĩ trái. Obviously, the use of intraprocedural echo has been very instrumental in transcatheter aortic valve replacement. This is us using three-dimensional echo to position the device in the annulus. Và vai trò của siêu 3D còn có trong cái quá trình là mình thay van động mạch chủ qua da. And then we can watch during biplane imaging the actual deployment of the valve. Và chúng ta có thể nhìn trên hình ảnh siêu 2D là cái vị trí mà đặt cái van qua da đó, van mạch chủ qua da đó. In addition, we can fine tune the positioning of the valve. This is a case that came to us with a very severe calcification of the sinotubular junction. And the original positioning of the valve would have meant that the valve itself, this is the valve, the edge of the valve on the balloon catheter, that the edge of the valve would have hit the calcium on the sinotubular junction and caused either a rupture or a massive stroke. Và đây là một cái ca lâm sàng mà có cái vôi hóa rất nhiều cái vị trí nối của xoang van và động mạch chủ lên, và người ta sợ rằng là do cái van nó tùy vào đó nó gây ra cái tình trạng vôi hóa và nguy cơ vỡ cái chỗ nối đó. So we asked the interventionalist to intentionally position the valve a couple of millimeters lower into the LV alpha tract. Và vai trò của C3D chúng tôi đã đề nghị các nhà can thiệp là đẩy lùi cái van xuống thấp hơn một vài mm để tránh cái vị trí vôi hóa ra, để tránh nguy cơ vỡ. And then during deployment, we can watch while the valve is inflating to make sure that the interventionalist has missed the calcium. Và trong cái quá trình mà mình thả cái dụng cụ, mà mở cái dụng cụ, chúng ta có thể quan sát được và để khẳng định là nó không tiếp xúc với cái vị trí vôi hóa nói trên. And the result is obviously a very well-positioned valve functioning normally and with the calcium in the sinotubular junction untouched. Và cái kết quả rất là mỹ mãn, cái van nó không hề chạm vào cái vị trí vôi hóa ở cái trong chỗ vùng kết nối đó. In addition, we are using transesophageal three-dimensional imaging to help with paravalvular leak closure. So this is a surgical mitral bioprosthesis, and this is dual plane imaging from the LV side and the left atrial side seen simultaneously. Còn một vai trò nữa của C3D là chúng ta đánh giá những cái hở cạnh chân van. Đây là một cái trường hợp bệnh nhân thay van hai lá sinh học, và trên C3D đã dựng lại những hình ảnh là mình nhìn từ mặt thất trái và mặt nhĩ trái cái van hai lá sinh học. And so in this particular device intervention, we were able to direct the catheter right to the lesion at 4 o'clock.
and watched the deployment of the device, but we could see that the interventionalist's device was actually 90 degrees from optimal. Và đây là một cái siêu hướng dẫn trong can thiệp, thì chúng ta sẽ đưa cái đầu giò vào cái vị trí 4 giờ và sau đó chúng ta thả cái dụng cụ và chúng ta có thể quan sát được cái vị trí nằm tối ưu của cái dụng cụ ở cái vị trí hở cạnh chân van. And these are the types of complications that are difficult to see on fluoroscopy because you need to be able to see the exact relationship of the valve with the device. And so we were able to tell the interventionist to take this device out and reposition the device so that it is now sitting very flush with the annulus. Và cái vị trí đó thì nếu mà khi mà mình bơm thuốc phản quang rất là khó nhìn, nhưng mà với hỗ trợ của siêu âm thì nó bộc lộ rõ và giúp cho để đặt cái dụng cụ rất là cái vị trí rất là chính xác và cân đối. The post-device deployment, I could actually speak on for an hour, but I'm just going to give you two slides. One is that we are used extensively in the transcatheter aortic valve replacement therapies to determine when the paravalvular regurgitation is too severe and that we need to intervene. Và cái vai trò của siêu âm 3D trong đánh giá sau khi mà đã can thiệp, sau khi đã thả dụng cụ, đó là mình trong trường hợp là đặt thay van động mạch chủ qua da là khi nào mà cái hở chủ nó còn rất nhiều và mình cần thiết phải nong bóng một lần nữa để cho nó giảm cái mức độ hở chủ đó đi. You can see where the yellow arrows are that before the valve goes in, we predicted that the paravalvular leak would be at the location of the chunks of calcium that extend into the alveolar tract. Và ở cái vị trí trước khi thả van thì chúng tôi thấy là ở cái vị trí mũi tên vàng, vị trí chúng tôi dự đoán là có thể xảy ra cái hở chủ ở đó vì chỗ này nó vôi hóa khá là nhiều. And indeed, that's where the regurgitation was seen. And in this particular case, on three-dimensional as well as two-dimensional imaging, and in the setting of us determining that the valve was not fully deployed, we went ahead and did a post-dilatation with complete resolution of the regurgitation. Và đúng như dự đoán là đây là hình ảnh siêu âm 2D và 3D, sau khi mình thả dụng cụ thì tại cái vị trí dự đoán là có cái dòng hở do cái dụng cụ, do cái van nó chưa áp sát vào thành động mạch chủ, và sau khi mà mình đã nong bóng thêm thì cái hở chủ nó không còn đáng kể nữa. In addition, this is another one of the complications that we diagnosed in the procedure. We told the interventionist that the calcium extending into the LV alpha tract was very severe. And in that setting, the calcium, particularly if it is underneath the left coronary cusp, where it is unsupported by other anatomic structures, is a high risk for rupture. And indeed, this patient had an annular rupture, which you can see and we imaged during deployment. Và một trường hợp cấp cứu bán huyết động, đó là cái trường hợp là vỡ vòng van động mạch chủ do là cái vôi hóa nó tiến tới tận cái lá vành trái, là nơi mà không có cái cấu trúc nào hỗ trợ. Khi đó thì khi mình thải có thể nguy cơ là bị vỡ cái điểm vôi hóa đó. And you can see after the device was implanted that we ruptured the annulus. This is an aneurysm formed because of the rupture, and you could see on three-dimensional echo that there was a lot of flow coming in and out of the periannular space. Và sau khi mà mình đã thả dụng cụ thì mình đã có thấy một cái điểm vỡ và tạo thành một cái túi phình ở đây, và trên siêu âm 3D mình thấy là cái dòng máu cứ chảy vào trong cái vị trí túi phình đó. That was the case, and I'll show you, I think, some predictive modeling, but those are the types of complications that we can image immediately after the valve goes in and save precious time in diagnosing the complications so that that we can intervene. Và đây là một cái biến chứng mà chúng tôi có thể phát hiện ngay lập tức tại cái thời điểm mà thả dụng cụ và có thể can thiệp kịp thời để và tiết kiệm rất nhiều thời gian để xử trí kịp thời cho bệnh nhân để phòng tránh những cái biến chứng nặng hơn. This was our first annular rupture. We've had 3 annular ruptures since then, but because we can predict somewhat when that will happen, the other 3 have survived. In one patient, we actually implanted a second valve to cover the rupture and never went to surgery.
Ca mà chúng tôi trình bày là ca đầu tiên, chúng tôi gặp cái biến chứng vỡ cái vòng van động mạch chủ đó, và chúng tôi hiện tại đã gặp 3 ca. Tuy nhiên là hầu hết chúng tôi đều dự đoán được và xử trí kịp thời, do đó có một ca chúng tôi cần phải thay một cái van thứ hai, nhưng mà tất cả đều là có kết quả tốt và sau đó thì bệnh nhân không bị biến chứng gì. So to end with a little bit of a glimpse of the future, there's been a lot of development of transcatheter devices. This is just the aortic valve development history. Và để kết thúc bài nói của tôi về cái vai trò của siêu âm 3D thì chúng ta đã thấy là có những bước tiến bộ và phát triển rất là mạnh của cái can thiệp, và đây chỉ là trong lĩnh vực van động mạch chủ. I was lucky enough to join Columbia right in 2007 for some of the initial implants of the valve, and we've now implanted 1,500 valves. Và tôi rất là may mắn vì năm 2007 tôi cũng đã ở Columbia cho ca thay van động mạch chủ đầu tiên, và cho tới nay thì sang đến năm 2015 thì đã có đến khoảng 50.000 ca thay van. And this is me and Dr. Leon, Marty Leon, who leads our group, and the way that our cath lab is set up. And some of the issues of the setup in the hybrid room is that the interventionalists and the imagers are not at all looking at the same screen. So you can see that I'm looking at my screen, that I'm looking at my screen, and Dr. Leon is on this side, the screens are here, the other interventionalists are on this side looking at screens on this side. We don't even look at the same screen. Và đây bức tranh đầu tiên là cái hình ảnh của tôi và một bác sĩ can thiệp là Lian. Và bác sĩ can thiệp và bác sĩ siêu âm thì chúng ta không nhìn vào cùng một màn hình siêu âm. Bác sĩ siêu âm nhìn vào màn hình siêu âm và bác sĩ can thiệp thì nhìn vào màn hình của máy chụp mạch. In addition, the anatomic orientation of the fluoroscopic image and the echocardiographic image are completely different. We obviously have a probe down the esophagus, and we're looking very much in an AP window. They almost are never in a direct AP window fluoroscopically. Đồng thời là cái vị trí, cái định hướng giải phẫu về bên siêu âm và bên can thiệp cũng hoàn toàn khác nhau. Của chúng tôi đưa đầu dò siêu âm thực quản, chúng tôi nhìn cái mặt cắt trước sau rất là rõ, trong khi những người làm can thiệp thì hầu hết là họ rất ít dùng cái mặt cắt trước sau đó. We feel that the risk of miscommunication, because we are not looking at the same thing, is very high, and consequently, the echo companies have designed fusion imaging. Và chúng tôi nhận thấy là với một cái sự không đồng bộ như thế thì có thể dẫn đến một cái hiểu nhầm và dẫn đến sự can thiệp không tốt cho bệnh nhân. Do đó mà chúng tôi đã phát triển ra một cái hệ thống mà để tích hợp hai cái màn hình đó với nhau. So this is the Philips device. We are helping to investigate the Siemens fusion device, but both technologies require that the TEE probe be registered by the fluoroscopic machine. Và đây là cái phát triển về công nghệ của công ty Philips, và cái đầu dò thực quản này nếu mà muốn đưa vào áp dụng thì sẽ phải được đăng ký bên cả về lĩnh vực chụp mạch. Once the orientation of the TEE probe is registered, then however we turn the probe will also be registered onto the fluoroscopic machine. And you can see here that our TEE images of a very small ASD can actually be superimposed then onto the fluoroscopic image, making the communication between the imager and the interventionalist smooth. Và khi mà cái hệ thống định vị này được tích hợp ở trên máy chụp mạch thì đồng thời bác sĩ siêu âm làm siêu âm và bác sĩ chụp mạch sẽ cùng nhìn thấy một cái thông tin giống nhau ở cả hai màn hình và sẽ có cái sự thống nhất trong cái vấn đề đưa ra quyết định. So you remember we talked about the difficulties of the transseptal puncture and how precise we now want to be. We now have the ability using fusion imaging to use either the two-dimensional or the three-dimensional images to place a marker on the TEE view and have it register onto fluoroscopy. Và như chúng ta đã từng nói đến cái khó khăn trong việc xác định đúng cái vị trí để chọc vách lên nhĩ, thì với cái hệ thống tích hợp này thì chúng ta có thể đánh dấu một cái điểm ở trên đầu dò siêu âm thực quản, và khi đó nó sẽ hiện lên trên màn hình cảm quang và chúng ta xác định chính xác cái vị trí để chọc vách lên nhĩ. And so this is our case that I showed you about, the one that had the rupture. And we are now investigating ways of predicting complications better. This is a computerized model
which we sent to Dr. Sun at the University of Connecticut, and he took the CT scan, made a model of what would happen when he implanted the valve, predicted the annular rupture, the exact location of the annular rupture. Và chúng ta cũng đã nói đến những biến chứng bị vỡ cái cốc động mạch chủ khi mà đặt dụng cụ, thì chúng tôi cũng đã phát triển một cái công nghệ mới phối hợp với lại bên chụp các lớp vi tính để chúng ta dựng hình và dự đoán là khi mà chúng ta dụng cụ thì có thể xảy ra cái biến chứng ở vị trí chính xác nào để can thiệp kịp thời. And so we've learned from this kind of modeling that it's actually not just the calcium in the LV outflow tract, but the calcium of the leaflets that forces the valve away from the calcium, so it's an opposite direction. Và chúng ta cũng học được rất nhiều từ cái mô hình trên máy tính này, không chỉ là cái vôi hóa tại cái vị trí đường ra thất trái mà bản thân vôi hóa cái van nó cũng có thể đẩy cái thiết bị của mình trôi đi. And so some of this modeling we hope will allow us to predict which valve might be optimal for every patient, because now we will have, as you saw, at least 4 different valves to choose from, and each of those valves has very different characteristics that may be more optimal for some patients than others. Và với cái hệ thống xây dựng trên máy tính này, chúng sẽ giúp cho chúng ta lựa chọn cái van tối ưu cho các bệnh nhân, bởi vì hiện tại nó có rất nhiều các loại van khác nhau, tuy nhiên là mỗi loại van có một cái đặc tính riêng và nó sẽ phù hợp với bệnh nhân này nhưng có thể sẽ không phù hợp với bệnh nhân khác. In addition, the three-dimensional echo is now advancing the quantification of valvular function. This is three-dimensional PISA, which has already been validated by Dinesh Thavender Nathan, and he can take the three-dimensional color Doppler and actually quantify the three-dimensional PISA or quantify the flow across the orifice of each of the valves, and therefore, similar to MRI, magnetic resonance imaging, he can quantify the stroke volume across each valve. Một đột phá nữa của siêu âm 3D đó chúng ta có thể đánh giá phòng phát mô hình PISA ở trên 3D và chúng ta có thể đánh giá được cái lưu lượng cái dòng hở qua van bằng siêu âm 3D và tương tự như là cộng hưởng từ và cho một cái độ chính xác rất là cao. And this will obviously, I think, really change the way we assess, for instance, mitral clip patients. Và rõ ràng là nó sẽ thay đổi cái cách mà chúng ta tiếp cận, đặc biệt là trong trường hợp những bệnh nhân mà có chỉ định để kẹp clip van hay là. The final thing I want to introduce to you is something that's very, very new, and that's holography. Một cái bước tiến cuối cùng mà tôi muốn giới thiệu với các bạn nó rất mới, đó là cái phương pháp là holography. Holography would allow us to project a three-dimensional image in space. So you can see some of these images of the heart or a baby, and you can then take the image and crop it or rotate it and cut it any way you want. Với công nghệ holography này thì họ có thể cho chúng ta tiếp cận một cái hình ảnh không gian 3D và có thể xoay, có thể nhìn từ nhiều phía khi mà chúng ta sử dụng công nghệ holography này. And so this is an example of Elkanan Bruckheimer, who's, again, we are working with this company to bring holography into the structural heart disease lab. He's imaging right now for the first time a holographic ASD, atrial septal defect. Và cái tiếp cận đầu tiên trong cái công nghệ holography này là công ty đó đã bắt đầu tiếp cận vào để đánh giá cái lỗ thông liên nhĩ. And you can see with a pointer, he can rotate the image, he can crop the image, it's as if he's holding the heart in his hand. Và chỉ với một cái đầu bút chỉ đó thì có thể, và công nghệ này có thể giúp chúng ta xoay được các xoay hình ảnh của tim, có thể cắt để lựa chọn hình ảnh đẹp nhất, vào với chỉ vào một đầu mũi này chúng ta có thể nắm cả quả tim trong lòng bàn tay của chúng ta. And this is all real-time imaging. And so now the interventionist and the imager are seeing the same thing. Và tất cả những hình ảnh này đều là hình ảnh thực động và giúp cho nhà can thiệp có thể tiếp cận với hình ảnh này ngay lập tức. And so I think that the echocardiographer's role in the structural heart disease lab is one that's continuing to expand.
and to grow, particularly as we have advancements not only in the image quality of the three-dimensional image, but in the automation of software that allows us to more rapidly quantify in the modeling that we can do that may be able to translate into the procedure itself, and then finally in holography, which may allow us to actually hold the heart in our hands. Và với tất cả những điều mà tôi đã trình bày thì chúng ta thấy rõ ràng là cái vai trò của siêu âm 3D ngày càng có vai trò một cách rất là